Anh trai tôi đã cướp mất bạn gái của tôi. Hắn còn mặt mũi mời tôi tham dự lễ đính hôn. Tôi cảm thấy cay đắng và tức giận nhưng không thể làm gì được. Không ngờ vài ngày trước lễ đính hôn, tôi bắt gặp anh ta và quản lý nữ có mối quan hệ bí mật. Tôi còn dùng điện thoại quay lại video. Lần này tôi quyết phải phơi bày bộ mặt xấu xa của anh ta. Hôm đó sau khi hoàn tất công việc, tôi tới quán cà phê, có một nam một nữ đi vào. Nam kia chính là Lâm Sung, còn nữ thì mặc trang phục công sở, khoảng 30 tuổi, có thể là đồng nghiệp của Lâm Sung. Họ cùng ngồi vào bàn kế bên tôi. Có câu nhân tình quan, tương phùng độc mắt. Tôi đứng dậy đi đến cửa muốn xen rõ hơn. Lâm Sung à, tôi nghe nói anh sắp đính hôn rồi. Tôi chúc mừng sớm. Nhưng đừng vì cá nhân mà ảnh hưởng công việc. Gần đây công ty sẽ điều chỉnh nhân sự. Anh vẫn có cơ hội lên chức vụ lãnh đạo đấy. Tương lai của tôi không phải nằm trong tay chị Vương sao? Sau này vẫn phải nhờ chị che chở mới được. Sợ anh chỉ biết ý mà không dám làm thôi. Chị Vương cũng coi thường tôi quá rồi. Bây giờ tôi sẽ cho chị biết tôi có dám làm không. Lâm Sung chưa nói xong, anh ta liền ra tay. Chỉ tiếc là chị Kim Liên vẫn bị che mắt suốt thời gian dài. Tôi đã quay được cảnh xấu hổ của họ. Khi thấy tôi, Lâm Sung la lên. Võ Tòng ơi, mày dám quay trộm tao à? Đưa điện thoại cho tao. Mặc dù Lâm Sung lao tới rất hung hăng, nhưng vẫn bị tôi đá ngã xuống đất. Hôm đó tôi đã nói, miễn tôi còn sống, sẽ không bao giờ buông tha anh. Tôi nhịn anh lâu lắm rồi Lâm Sung, hôm nay anh phải trả giá đi. Lúc đó tôi như điên cuồng lên. Lâm Sung hoàn toàn không có khả năng phản kháng. Võ Tòng, mày dám đánh tao à? Mày tới số rồi, tao sẽ bảo Trần Mậu hủy diệt mày đó. Khi hắn nhắc tới Trần Mậu, tôi càng đánh mạnh hơn. Cuối cùng Lâm Sung bất tỉnh. Sau khi trút giận xong, tôi sẵn sàng rời đi. Nhưng người phụ nữ bên cạnh vội vàng nói anh không thể đi được, trừ khi xóa video quay trộm đi. Video này tôi vẫn cần cho chị Kim Liên xem. Mơ đi. Nói xong, tôi chuẩn bị ra ngoài. Người phụ nữ như điên cuồng lao tới, nắm lấy áo tôi, xóa video đi. Nếu không thì anh sẽ chết thôi. Tôi lười phí lời với họ. Đẩy mạnh một cái, người phụ nữ ngã xuống đất. Lúc này Lâm Sung cũng tỉnh dậy. Vương Kiều gấp gáp la lên. Lâm Sung, tất cả là do anh làm đấy. Mau xóa đoạn video đi. Nếu để người đó biết anh, tôi cũng chẳng hy vọng làm việc ở công ty nữa. Tôi không buồn quan tâm họ. Bước nhanh ra ngoài, vừa ra khỏi quán cà phê, Lâm Sung đuổi theo tới cửa. Cậu dừng lại đã. Tôi là anh ruột cậu đấy. Cậu không thể hại tôi như vậy. Chỉ cần cậu xóa video, tôi đáp ứng mọi điều kiện. Bây giờ anh mới biết chúng ta là anh em. Thôi thì cũng đã muộn rồi. Tôi phải để Kim Liên biết anh là thứ gì. Thấy mềm không được. Lâm Sung bèn đưa ra Tần Cối và Trần Mậu. Cậu không nghe lời nói tốt của tôi à? Phải để tôi mời Trần Mậu ra mặt thì mới thôi. Anh cứ kêu họ đi. Hãy đợi đấy. Cậu còn muốn hù dọa tôi à? Nói xong Lâm Sung lấy điện thoại ra, tìm số điện thoại của Trần Mậu để gọi. Anh Trần Mậu hả? Là Lâm Sung đây. Võ Tòng đánh tôi bầm dập. Anh có thể tới đây giải quyết giúp tôi được không? Lâm Sung chưa kịp nói hết lời, Trần Mậu đã tắt máy ngay. Không thể được. Điều này không thể xảy ra được. Nhìn thấy biểu cảm của Lâm Sung lúc đó, tôi thậm chí còn không có hứng chửi mắng anh ta. Anh em à, đừng đưa video này cho Kim Liên xem nhé. Nếu không thì chuyện cưới xin của tôi xong rồi. Anh xin em, tha cho anh đi. Nói xong, Lâm Sung quỳ thẳng xuống trước mặt tôi. Thế nhưng tôi đã miễn dịch với thủ đoạn của anh ta rồi. Đừng sử dụng chiêu bài đó để lừa tôi không còn dễ bị lừa nữa. Anh đáng trách và đáng sợ. Đây là chuyện do anh tự gây ra, anh phải chịu tội. Không được, Võ Tòng, vì tôi đã quỳ xin cậu. Tha cho tôi lần này, tôi xin lỗi. Chỉ cần cậu không đưa video cho Kim Liên xem, tôi sẽ đáp ứng bất cứ điều kiện nào của cậu. Bất cứ điều kiện nào? Lâm Sung dường như thấy hy vọng, gật đầu mạnh. Tôi muốn anh rời xa chị Kim Liên, anh đồng ý không? Nghe thấy điều này, mặt Lâm Sung lại tức thì trở nên tái nhợt. Điều đó và đưa video cho cô ấy xem có gì khác biệt. Võ Tòng ơi, tôi thật sự thích Kim Liên, tôi không thể mất cô ấy được. Người mà chị Kim Liên thích là tôi. Nếu không tin những lời nói dối của anh lúc trước, có lẽ chúng tôi đã sớm ở bên nhau rồi. Anh mau tránh ra khỏi mắt tôi. Võ Tòng, cậu chỉ muốn cô Kim Liên thôi phải không? Chúng ta không bàn một thỏa thuận được sao? Chỉ cần cậu xóa video đi, tôi sẽ để cô ấy ở bên cậu. Như vậy có công bằng chứ? Tôi gần như không tin vào tai mình. Lâm Sung đã không còn là con người nữa rồi. Giờ tôi cũng không nói dối cậu nữa. Thực ra tôi và Kim Liên chưa bao giờ. Bởi vì người cô ấy thích là cậu. Luôn không cho tôi cơ hội. Tôi đã đồng ý để cô ấy cho cậu rồi. Cậu còn muốn gì nữa? Nói rằng tôi không hề có dục vọng gì với chị Kim Liên, điều đó chắc chắn là nói dối. Nhưng Lâm Sung làm được. Còn tôi thì không thể trở nên xấu xa. Như vậy, chờ gặp lại chị Kim Liên trực tiếp, rồi bóc mẻ Lâm Sung. Lúc đó chị Kim Liên chắc phải tin tôi rồi đúng không? Vậy nên tôi giả vờ do dự. Lâm Sung thấy tôi rung động liền đứng dậy. Đừng do dự nữa, chỉ cần cậu gật đầu, những việc còn lại tôi sẽ lo liệu. Chắc chắn sẽ làm cậu hài lòng. Kim Liên cũng không phải không có ý thức, làm sao mà cô ấy có thể bị anh kiểm soát? Điều đó không cần cậu lo lắng. Tôi tự có cách riêng. Cậu chỉ cần nói muốn không. Tôi do dự vài giây, cuối cùng mới gật đầu nhẹ nhàng. Sau khi xong việc tôi sẽ xóa video, đừng thương lượng, bởi vì anh không có quyền. Ngày hôm sau, tôi đang bận rộn ở quán BBQ. Lâm Sung gọi điện tới. Mọi việc đã sắp xếp xong. Nửa tiếng nữa chúng ta gặp nhau ở khách sạn Mường Thanh. Lúc đó nói là anh em chúng ta đã hòa hợp, ăn cơm cùng nhau. Lúc đó Kim Liên cũng tới. Tôi đáp một tiếng rồi cúp máy.
Tôi đi taxi tới khách sạn Mường Thanh. Hôm nay tôi phải khiến chị Kim Liên nhìn rõ bộ mặt của Lâm Sung. Tôi đến khách sạn trước. Lâm Sung và chị Kim Liên đến sau. Võ Tòng ơi, tôi không ngờ cậu đến sớm hơn chúng tôi, cậu đợi có lâu không? Chị Kim Liên vẫn giữ vẻ lạnh lùng. Cô ta cũng không nhìn thẳng mặt tôi. Thời gian gần đây, anh trai có phần làm em thất vọng một chút. Hôm nay tình cờ Kim Liên cũng ở đây, chúng ta cùng ăn một bữa cơm đơn giản để anh trai bù đắp lỗi lầm với em. Tôi không vội vàng bóc trần Lâm Sung, mà im lặng quan sát anh ấy biểu diễn. Sau đó chúng tôi đi lên tầng 3 một phòng VIP. Lâm Sung trước tiên đặt vài món ăn, rồi yêu cầu một chai rượu. Võ Tòng, hôm nay anh xin lỗi thành khẩn với em, hy vọng em không còn giữ hận thù. Từ nay trở đi mình vẫn là anh em tốt. Dĩ nhiên anh vẫn mãi là anh của em. Đúng rồi đấy. À quên, hôm nay phải báo cáo công việc công ty. Hai người nói chuyện trước đi. Anh ra ngoài gọi điện thoại. Lâm Sung đứng dậy ra ngoài. Khi đi qua sau lưng tôi, anh ấn nhẹ vai tôi. Võ Tòng, trước kia anh đã hiểu lầm em. Từ giờ trở đi, anh sẽ cố gắng bù đắp em nhiều hơn. Lâm Sung nói những lời này, rõ ràng là muốn nhắc nhở tôi không nên vội vàng. Lâm Sung ra ngoài với vẻ hài lòng, để lại tôi và chị Kim Liên. Không khí hơi kỳ lạ. Cô thật sự quyết định đính hôn với anh ấy chứ? Chuyện của tôi không liên quan đến cậu. Chị Kim Liên cầm điện thoại, nhưng ngón tay mảnh mai liên tục chạm vào màn hình điện thoại. Dù cậu đã hóa giải mâu thuẫn với anh trai, nhưng điều đó không có nghĩa là tôi sẽ tha thứ cho hành động của cậu. Hành động của tôi? Tôi không khỏi nhớn mày. Có thể chị Kim Liên nói đến chuyện hôm đó tôi cưỡng bức chị ấy. Đã qua rồi, vậy hôm nay cô đến đây làm gì? Cô không muốn gặp tôi phải không? Cậu nói đúng, tôi thật sự không muốn gặp cậu. Bỗng nhiên chị Kim Liên đặt điện thoại xuống, nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng. Bởi vì tôi ghét cậu nhưng tôi là người phụ nữ của anh trai cậu. Tôi phải lo toan tổng thể, không thể khiến anh ấy khó xử. Cô thật biết quan tâm đến anh ấy nhỉ? Chị Kim Liên vẫn im lặng. Không bao lâu sau Lâm Sung cũng vào, tay cầm một chai rượu trắng. Lâu rồi không uống rượu. Hôm nay, dù thế nào đi nữa, hai anh em mình cũng nên uống vài ly. Kim Liên ơi, em có vẻ không vui vậy. Có chuyện gì sao? Không đâu, em rất vui mừng. Vậy tốt quá, sau này em cũng uống vài ly với Võ Tòng. Từ giờ trở đi chúng ta là một gia đình, mọi việc đều cần có tinh thần khoan dung hơn. Tôi bất ngờ phát hiện cái chai rượu kia có vẻ như đã mở nắp trước khi mang vào. Lòng cảnh giác của tôi bỗng dấy lên. Lâm Sung rót 3 ly rượu. Kim Liên, Võ Tòng, hôm nay coi như là lần đầu tiên gia đình chúng ta uống rượu. Những năm qua chúng ta thật sự không dễ dàng. Hy vọng trong tương lai, chúng ta, anh em sẽ ngày càng tốt hơn. Anh uống trước. Kim Liên do dự một chút rồi cũng cầm lên uống. Còn Võ Tòng, em thấy Kim Liên cũng uống rồi. Sao em không uống? Tôi vẫn cảm thấy cái chai rượu trắng kia có vấn đề. Vậy nên tôi ngẩng đầu uống hết ly rượu, nhưng không nuốt xuống. Phải thế, nếu không tôi cứ nghĩ em chưa tha thứ cho anh. Rót đầy ly cho tôi, xong Lâm Sung lại đi rót rượu cho Kim Liên. Tôi lợi dụng cơ hội đổ hết rượu vào khăn ăn. Chính lúc đó, Kim Liên nói mình đau đầu. Bỗng nhiên nằm sấp xuống bàn.